Công ty giải trí Quang Lê hân hạnh giới thiệu live show Hát trên quê hương với chủ đề Tình yêu và nỗi nhớ. Chương trình với sự góp mặt của danh ca hải ngoại Hương Lan, danh ca hải ngoại Tuấn Anh, ca sĩ hải ngoại Quang Lê, ca sĩ hải ngoại Phi Nhung, quán quân gương mặt thân quen Hoài Lâm, á quân giọng hát Việt nhí Phương Mỹ Chi, giọng hát Việt nhí Huyền Trân, danh hài Trường Giang, ca sĩ Duy Mạnh, gương mặt nhân tố bí ẩn Hà Vân